Hello mọi người, vậy là đã được một thời gian kể từ khi cái khẩu thần công nó ra mắt. Và nhiều bạn khán giả đã bảo mình là anh ơi, hãy so sánh khẩu thần công và khẩu minigun đi. Trên thực tế đây là hai loại vũ khí hoàn toàn khác nhau. Một loại là hạng nặng, một loại là công kích. Nhưng có thể thấy rằng là về hình dáng cũng như là cách thức bắn thì cũng na ná nhau. Nên nhiều bạn đã phân vân rằng là đâu mới là khẩu tốt nhất. Vậy trong video này chúng ta hãy cùng đi so sánh đánh giá hai khẩu vũ khí, một là thần công, hai là minigun, để xem chúng hơn kém nhau ở những điểm nào và đâu mới là sự lựa chọn tốt nhất nhé. Welcome back to my channel. Về cơ bản khi mà một người lạ nhìn vào người ta sẽ bảo rằng là minigun và thần công giống nhau, tại vì cái cách nó bắn cũng na ná mà. Tuy nhiên khi mà các bạn thực sự cầm và các bạn trải nghiệm thì các bạn sẽ thấy nó có nhiều cái khía cạnh khác nhau. Nó khác nhau về cách chơi cũng như khác nhau về cái độ hiệu quả trong trận đấu. Với những video dạng so sánh như thế này hoặc là đánh giá thì mình sẽ nói trên hai phương diện. Một là phương diện lý thuyết, thông số ghi trong game. Hai là phương diện thực chiến để xem chúng nó hiệu quả như thế nào và cái sự khác biệt giữa lý thuyết và thực hành như thế nào các bạn nhé. Về phần lý thuyết, đầu tiên chúng ta sẽ nói trước về khẩu thần công. Về mặt cơ bản mình thấy sát thương ở mức ổn định, không quá là tệ. Tốc độ bắn cao, băng đạn cũng ở mức khá lớn. Thời gian nạp đạn nhanh ở mức cơ bản là 5 giây thôi. Nếu như có thêm cấy ghép các thứ thì nó có thể giảm xuống rất là nhiều. Tầm bắn cũng rất là ấn tượng là từ 80 đến 110 và cái độ phân tán của nó cũng chỉ có 0.5 thôi. Thì các bạn có thể hiểu là cho dù bắn xa thì cái độ hiệu quả của khẩu này cũng rất là tốt, bởi vì độ phân tán gần như là không có. Chúng ta sẽ nói tiếp về cái đặc tính của khẩu thần công. Cái khẩu thần công này thì mình tạm gọi cái đặc tính là cái nội tại đi. Cái nội tại của nó là liên hoàn. Càng bắn lâu sát thương càng cao. Khi mà bắn liên tục một khoảng thời gian thì nó sẽ bị quá nóng, và quá nóng nó sẽ tải lại ở đây nó ghi trong game là làm lạnh, nhưng mà các bạn có thể hiểu là bắn một khoảng thời gian lâu thì nó sẽ nóng và nó sẽ bắt các bạn phải nạp lại đạn. Với một khẩu thần công mà chưa có cấy ghép gì cả thì theo mình thấy là cái quãng thời gian nó đạt cái ngưỡng quá nóng nó khá là nhanh. Nó khiến cho mình cảm thấy gọi là thiếu đạn khi mà gặp phải nhiều mục tiêu, ví dụ 2-3 con hoặc gặp những con nào đó nó vồ vập đến mình quá là nhanh thì mình cảm thấy rằng là nếu mà với một khẩu thần công mà chưa có cấy ghép nó sẽ cho mình cảm giác gọi là thiếu đạn và dễ bị nguy hiểm. Có một điều đáng khen là cho dù là không có cấy ghép thì lượng sát thương cũng như tầm bắn của khẩu này lại ở mức gọi là ổn định, hoặc là có thể thêm một chút gọi là tốt. Với cái lợi thế này thì nếu như bạn có nạp tiền một khẩu thần công thì việc lo lắng về cấy ghép đôi khi cũng không phải là thứ các bạn trăn trở nhất, mà các bạn cũng chỉ cần một con phi công với dòng công kích tốt là cũng có thể là chơi thoải mái khẩu này rồi. Tiếp theo chúng ta sẽ nói về minigun. Vâng, minigun thì là loại vũ khí hình như đã được tăng sức mạnh đến 2 lần rồi. 2 lần là điều không thể đùa được, nên là có thể nói là khẩu thần công đang phải đối mặt với một đối thủ vô cùng là khó nhằn đây. Minigun với cái băng đạn lớn và lượng sát thương vô cùng kinh khủng. Nó có thể sấy cả một đám đối phương khi mà đang tụ tập một cách ngon lành cành đào. Chắc chắn rồi, với một băng đạn thì lượng sát thương của minigun là dồi dào hơn thần công. Bởi vậy, việc so sánh băng đạn của khẩu này và khẩu thần công nó sẽ có cái sự lép vế. Một khẩu có 200 viên đạn với một khẩu chỉ có tầm 52 viên đạn thì chắc chắn sẽ rất là lép vế, đúng không? So với cái tốc độ nạp 5 giây vừa rồi của khẩu thần công thì minigun cần đến 17 giây. 17 giây để nạp một cái băng đạn nếu như mà các bạn không có bất kỳ một cái cấy ghép nào cả. Cái điều này nảy sinh là gì? Nếu như đối phương chớp được cái thời cơ mà các bạn đang nạp đạn thì đó chính là cái điểm tử của các bạn để các bạn bị hạ gục một cách dễ dàng và không thể nào chống trả được. Tiếp đến hãy nói về tầm bắn đi. Tầm bắn của minigun nó sẽ dao động từ tầm 60 đến 130. Thì với tầm này thì chắc chắn là nó sẽ có phần đuối hơn cái khẩu thần công rồi. Tại vì khẩu thần công là nó dao động từ 80, nên là cái tầm bắn tối ưu của khẩu thần công nó sẽ tốt hơn của khẩu minigun. Cái tầm bắn tối ưu này sẽ rất là quan trọng bởi vì nó liên quan đến cái độ tỏa.
Cái độ tỏa vừa nãy của khẩu thần công nó chỉ ở mức là 0.5 thôi. À mình nhầm, độ phân tán nha. Cái độ phân tán của minigun nó lên đến là 2.4. Cái điều này có nghĩa là gì? Là khi bắn càng xa thì viên đạn nó sẽ tuẽ càng nhiều, và nếu mà xa quá thì lượng sát thương các bạn gây ra không ổn định và hầu hết là còn gần như là không có sát thương luôn á. Và có một cái điều nữa mà minigun gặp phải là cái độ trễ, là khi các bạn chạm vào nút cò thì minigun cần 1 giây để xoay nòng, còn khẩu thần công là nó sẽ bắn luôn. Khi sử dụng minigun các bạn cũng bị một cái điểm trừ nữa, đó chính là cái tốc độ các bạn xoay camera của con robot nó sẽ bị giảm đi 50%. Nên nếu mà các bạn bị một con Eclipse chẳng hạn nó dí lại gần thì cái việc các bạn trở thành một cái gã khổng lồ chậm chạp loay hoay rồi xử lý và bị một con Eclipse nó cầm airgun nó đục là các bạn sẽ cảm thấy khóc hết. Còn với khẩu thần công thì sao? Nó hoàn toàn không chịu bất kỳ cái thiệt hại nào cả, nên là cho dù là có bị những cái đối phương tiếp cận đi chăng nữa thì các bạn vẫn có thể thoải mái để xoay người di chuyển để tấn công đối phương. Cần phải có một tay chắc để có thể di theo với những con chạy nhanh nhé. Được rồi, đọc qua thì các bạn có thể thấy rằng là theo về lý thuyết thì khẩu minigun đang bị thiệt thòi hơn. Xét cho cùng về mặt lý thuyết thì minigun nó chỉ hơn cái khẩu thần công về sát thương và băng đạn lớn thôi. Còn đâu tất cả những cái thông số mình thấy là đều level hơn khẩu thần công. Có thể dễ dàng nhận thấy rằng là khi không hề có cái ghép nào cả thì khẩu thần công nó sẽ sấy ngon hơn ở tầm trung cũng như là tầm xa. Sát thương gây ra thì vô cùng là ổn định. Nếu như gặp một nhóm đối phương đang tiếp cận gần thì khẩu này chắc chắn bị yếu thế. Cùng với việc nó nhanh bị quá nóng vì không có cái ghép sẽ khiến nó gặp nhiều tình thế bất lợi hơn rất là nhiều. Còn minigun thì sao? Với cái độ phân tán của đạn quá là lớn, vậy nên khi không có cái ghép thì thực sự khẩu này sấy tầm xa rất là nản và rất khó để đủ sát thương kết liễu đối phương. Nếu như mà tầm gần thì lại khác. Nếu mà tầm gần cho dù là một nhóm đối phương đi chăng nữa thì minigun lại giải quyết vô cùng là nhanh và hiệu quả. Từ từ đã, các bạn chơi game ai cũng sẽ hướng mà tìm đến cái ghép đúng không? Làm gì có chuyện mà các bạn có thể dùng một loại vũ khí đối đầu với tất cả những người chơi bên kia mà không hề có bất kỳ một cái ghép nào đúng không? Về cái khẩu thần công thì các bạn sẽ có 3 cái ghép cơ bản và mình cảm thấy rằng là quan trọng, đó là tăng sát thương này, làm mát ở đây các bạn có thể hiểu là giảm thời gian nạp ấy. Còn thứ hai là cái thời gian quán nóng, giảm cái thời gian quán nóng thì các bạn có thể hiểu là tăng cái băng đạn của nó lên. Thì các bạn có thể hiểu là với cái khẩu thần công thì các bạn sẽ có một cái là tăng sát thương này, giảm thời gian nạp này và tăng băng đạn. Vậy là một khẩu thần công nó đã chiếm 3 cái slot trong một phi công, nên là các bạn sẽ chỉ còn một slot là lắp cho robot thôi. Thật ra cái điều này cũng là một cái mức tiêu chuẩn rồi, là một con phi công huyền thoại thì các bạn cần một ô là cho robot và 3 ô còn lại là các bạn lắp cho vũ khí, hoàn toàn ok đúng không? Thế rồi, sau đây chúng ta sẽ đến với khẩu minigun. Với minigun thì nó cũng có 3 cái ghép cơ bản là giảm thời gian nạp này, tăng sát thương và giảm độ giật. Giảm độ giật ở đây các bạn hiểu là giảm cái độ tỏa ấy. Về cơ bản trong quá trình mình trải nghiệm thì mình thấy rằng là khi mà có đầy đủ cái ghép thì cả minigun và thần công đều rất là mạnh. Có thể gọi là 1-9, 1-10, không khẩu nào thua khẩu nào cả. Chỉ có một điều nhấn mạnh rằng là minigun nó sẽ sấy đa mục tiêu ngon hơn và thần công nó sẽ mạnh và các bạn phải sấy đơn mục tiêu. Nếu mà nói là mạnh ngang nhau thì cũng phải nói đến cách chơi. Cách chơi ở đây là gì? Với cái khẩu thần công khi mà có cái ghép hoặc là không có cái ghép nó sẽ nạp đạn nhanh hơn minigun đúng không? Thì cái mẹo chơi ở đây là các bạn làm sao đấy đến một cái ngưỡng mà cảm thấy rằng là khẩu tấn công nó chuẩn bị nóng rồi thì các bạn lại nhả ra. Và khi nhả ra thì cái thời gian cái khẩu tấn công nó nguội là rất là nhanh các bạn ạ. Nó tầm chắc 1 hoặc là gần 2 giây thì đó, rất là nhanh. Nên cái mẹo ở đây là các bạn cứ sấy rồi các bạn nhìn vào cái thanh chỗ mục tiêu ấy, nó cứ gần đỏ lên một cái các bạn lại nhả tay cò ra thì nó lại hạ xuống, các bạn lại sấy rồi lại nhả ra lại hạ xuống. Đấy, cứ liên tục như vậy thì mọi người sẽ không bao giờ gặp cái hiện tượng là quá nóng, mà khẩu thần công của các bạn có thể gọi là vô hạn đạn luôn, mà nó cứ sấy liên tục. Các bạn bảo là thế ví dụ đa mục tiêu nó công lên cùng một lúc thì sao? Thì đấy, đa mục tiêu thì nó sẽ khó khăn ở cái chỗ ý, thì các bạn cứ phải gọi là lựa chọn mục tiêu tốt. Con nào mà ít HP nhất thì các bạn sấy trước, con nào nhiều HP các bạn sấy sau. Các bạn cứ phải sấy nhấp nhả như vậy thì cái lượng đạn của các bạn là đều và liên tục. Thì mọi người phải chọn từng mục tiêu một. Cái việc các bạn đàn áp được đối phương như thế nào sẽ là việc các bạn nhấp nhả ra sao và chọn mục tiêu như thế nào. Còn với minigun thì sao? Nếu như gặp một đám nó tấn công thì các bạn cứ gọi là sấy một phát lia
đến khi nào đối phương bị hạ gục thì thôi. Có một điều mình thích ở minigun là các bạn không cần quá quan tâm là con nào trước con nào sau, miễn nó là những cái khiên không quá bền như kiểu là Aegis, hoặc là những cái khiên như kiểu là hàng dài như ở Panther, thì các bạn thấy là sấy không cần phải ngại ngùng cái gì cả. Còn với khẩu thần công thì khi mà sấy các bạn sẽ phải chú ý nhiều hơn một chút xíu. Nhưng nếu mà các bạn thực sự có cái nhìn quan sát tốt ấy, thì nhắc lại là khi có đầy đủ cái ghép trong thực tế thì khẩu thần công cũng như là khẩu minigun nó gọi là 19110, không khác gì nhau quá là nhiều. Minigun thì cho dù có cái ghép thì nó vẫn gặp khó khăn về cái vấn đề nạp đạn. Bởi vậy xét cho cùng về cái phương diện nạp đạn thì cái khẩu thần công nó vẫn là một cái gì đó nó vượt trội hơn. Tuy nhiên nói về việc gọi là đàn áp trận đấu ấy, thì minigun nó hoàn toàn có thể dẹp một cái toán đối phương, một cái nhóm đối phương đang tiến đến, rồi nó sẽ lui về, nó đợi nó nạp đạn, rồi đợi cái turn tiếp theo đối phương lên thì nó lại sấy tiếp. Còn khẩu thần công nó, nếu mà các bạn điều khiển được theo cách mình nói ấy, là sấy đến khi cái ngưỡng nó gần đỏ thì các bạn nhả ra, thì ngay khi các bạn nhả ra thì nó lại nguội, nó nguội rất là nhanh, thì các bạn cứ con nọ tiếp con kia, con nọ tiếp con kia, như vậy thì có một cái đám đông ấy thì các bạn cũng xử lý được tốt thôi. Tuy rằng cái tốc độ nó không thể nhanh như cái khẩu minigun được, nhưng mà về cơ bản nó cũng rất là nhanh các bạn ạ. Cái tài khoản chính của mình là khẩu thần công nó chưa hề có cái ghép gì cả, nên là minigun vẫn là một cái sự lựa chọn tuyệt vời hơn. Thế mọi người hỏi là thế bây giờ cho mình hai khẩu, một là minigun, hai là thần công, đều có full cái ghép thì mình chọn khẩu nào đúng không? Thì theo mình vẫn muốn chọn một khẩu minigun hơn. Như mình nói rồi, chơi thần công thì các bạn sẽ có những cái thứ cần phải chú ý hơn. Đấy, chú ý về được cái độ quá nóng của nó này, rồi chọn con nọ con kia sấy thì nó sẽ giúp các bạn có thể sấy được liên tục và cản bước được đối phương không tiếp cận được đến các bạn, hoặc là tiếp cận được đến những cái cột mốc. Còn với cái khẩu minigun tuy rằng nó có cái nhược điểm là cần thời gian khởi động đấy, nhưng mà một khi nó đã xoay thì mất 1 giây thôi thì cả một cái toán đối phương ấy sẽ bay màu rất là nhanh, và khi đó các bạn sẽ có thời gian để quân các bạn ồ lên, các bạn chiếm cứ điểm cho các bạn, hoặc có thể là lui về để nạp đạn. Thì đó là cái quan điểm của mình về hai cái khẩu vũ khí này. Có một cái điều nữa mà mình thấy minigun nó nhỉnh hơn thần công là minigun nó sẽ sấy là nhiều viên đạn cùng một lúc, đúng không? Tuy rằng là có độ tỏa đấy, nhưng mà về cơ bản khi mà cái ghép ok ấy, thì minigun sấy những con chạy nhanh này, hoặc là những con tàng hình nó tốt hơn cái khẩu thần công. Khẩu thần công nó có độ tỏa thấp, về căn bản các bạn có thể thấy là khẩu thần công gần như là nhìn nó thấy là bắn từng viên một ấy, nó có từng viên một nối đuôi nhau ấy. Còn minigun nó sấy cả chùm đi ra ấy. Nên là kiểu những con mà tàng hình chạy nhanh như Eclipse ấy thì sấy minigun nó sẽ dễ hơn. Còn nếu mà cầm khẩu thần công ấy mà sấy những con chạy nhanh ấy thì nó viên đạn sẽ bay này và khó găm dính hơn các bạn ạ. Thì đó là một cái điểm lợi thế hơn của minigun so với thần công nhé. Wow, thì có vẻ như là vừa rồi mình nói phân tích về cái ghép cũng đã nói về thực chiến rồi. Đoạn đầu thì mình có bảo là mình sẽ phân tích trên hai phương diện, một là lý thuyết, hai là thực hành. Thì về phần cái ghép mình nói thì có vẻ là nó cũng là sang bên phần thực hành rồi. Được rồi, video của mình hôm nay đến đây thôi. Mình trong video này đã so sánh về khẩu thần công cũng như là khẩu minigun. Mình đã nói về phương diện lý thuyết cũng như là phương diện thực tế khi mà có cái ghép trong trận đấu nó sẽ hiệu quả ra sao. Thì đó là quan điểm, góc nhìn của mình khi mà trong quá trình đã có thời gian trải nghiệm cả hai khẩu. Mọi người hãy thoải mái bình luận quan điểm của các bạn nha. Nếu các bạn có rồi thì hãy bình luận theo góc nhìn các bạn đã có. Còn nếu như các bạn chưa có thì có thể bình luận theo góc nhìn của những cái video mà mình đã làm về khẩu đó rồi, để mọi người đưa ra cái góc nhìn của các bạn nhé. Cuối cùng, nếu như thấy video hay và hữu ích thì đừng quên like và đăng ký kênh ủng hộ mình nha. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Bye bye.